Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Skills, Writing, Transience Urbanization, trang 26, trình độ 2, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Bài 1. Match the places in the box with the graphs from A to F. Các bạn hãy nối những cái mệnh đề ở trong hộp với đồ thị từ A đến F sao cho phù hợp. Đầu tiên chúng ta có fall, decrease sharply, giảm mạnh. Fall, decrease steadily, giảm dần. Rise, increase steadily, tăng dần. Rise, increase sharply, tăng mạnh. Fluctuate, biến động. Stay the same, remain stable, level off, có nghĩa là giữ nguyên. Các bạn hãy quan sát hình thái của những sơ đồ đây. Đầu tiên chúng ta có A đi lên. Chúng ta sẽ điền là rise, increase steadily. Tiếp theo B, các bạn thấy mũi tên đi xuống dốc, tức là giảm mạnh. Chính là fall, decrease sharply. C, các bạn thấy đây là một chiều đi bằng với giá trị không đổi, do vậy đây là giữ nguyên, tức là stay the same, remain stable hoặc level off. D, các bạn thấy giá trị biến đổi, đi lên đi xuống, đi lên đi xuống, chính là fluctuate, tức là biến động. E, mũi tên đi lên rất là dốc, tức là tăng mạnh. Rise, increase sharply. F, mũi tên đi xuống nhưng có độ thoải, tức là giảm dần. Chúng ta chọn fall, decrease steadily. Chuyển sang bài thứ hai. 2. Rewrite the sentences without changing their meaning. Tức là các bạn hãy viết lại các câu mà không thay đổi nghĩa của chúng. Examples. Ví dụ, the number of young people working on farms has decreased sharply over the past years. Số lượng người trẻ làm việc ở trên trang trại đã giảm mạnh những năm qua. Chúng ta sẽ chuyển thành there has been a sharp decrease in the number of young people working on farms. Hoặc một ví dụ tiếp theo. The number of urban inhabitants rose by 15% from 1990 to 1995. Các bạn sẽ chuyển thành there was a rise of 15% in the number of urban inhabitants from 1990 to 1995. Tương tự như vậy, chúng ta sẽ viết lại những câu dưới đây mà không thay đổi về mặt ngữ nghĩa. Câu 1. The migration of young people to big cities has risen dramatically. Chúng ta sẽ chuyển thành there has been a dramatic rise. Dramatic. In the migration of young people to big cities.
tức là có sự tăng mạnh mẽ trong việc di chuyển, tức là việc di cư của những người trẻ đến thành phố lớn. Chuyển sang câu thứ hai. Due to shortages of jobs, there has been a decrease in the population in rural areas in the last 10 years. Chúng ta sẽ chuyển thành due to shortages of jobs, the population in rural areas has decreased in the last 10 years. Three, this urbanization rate in Indonesia increased by over 30% from 1969 to 2009. Chúng ta sẽ chuyển thành there was an increase of over 30% in the urbanization rate in Indonesia. From 1969 to 2009. Four, there was a sharp rise in the rates of urbanization in South Korea during the periods between 1969 and 1989. Chúng ta sẽ chuyển thành the rates of urbanization in South Korea rose sharply during the period between 1969 and 1989. Five, this urbanization rate in the city decreased slightly during the economic crisis in 2008. Chuyển thành there was a slight decrease in this
urbanization. Rate in the city. During this economic crisis. In 2008. Thông qua bài tập biến đổi câu với nghĩa không đổi này, chúng ta thấy rằng chúng ta có thể sử dụng đa dạng các cấu trúc câu khi chúng ta thay đổi các dạng từ của cùng một từ. Ví dụ, ở đây chúng ta có từ reason là quá khứ phân từ, bởi vì đây là sử dụng thì hiện tại hoàn thành. Bắt nguồn từ động từ nguyên thể là rise, thì chúng ta có thể dùng rise ở dạng danh từ, a dramatic rise. Ở đây, there has been a decrease. Decrease đóng vai trò là một danh từ. Chúng ta có thể viết lại câu với nghĩa không đổi với decrease ở dạng động từ. Hiện tại hoàn thành là has decreased. Tiếp theo, câu 3, increase. Trong đây, increase đóng vai trò là một danh từ. Chúng ta có thể biến đổi câu thành sử dụng một động từ, increased. Vậy các bạn có thể chú ý rằng rise vừa có thể là một danh từ, vừa có thể là một động từ. Increase tương tự cũng vừa có thể là một danh từ, vừa có thể là một động từ. Decrease cũng có thể là một danh từ, có thể là một động từ. Bây giờ chúng ta cùng nhau chuyển sang làm bài tập thứ 3. 3. The line graph below shows this urbanization rate in South Korea and Indonesia. Write a description of about 150 words of the trends in the graph. Các bạn hãy quan sát biểu đồ đường dưới đây, cho thấy sự tỷ lệ tốc độ đô thị hóa ở phía Nam Hàn Quốc và Indonesia. Sau đó thì viết một bài mô tả khoảng 150 từ về cái xu hướng ở trong đô thị. Ở đây các bạn hãy quan sát, chúng ta thấy rằng thời gian là từ 1969 đến 2009. Biểu đồ có đường màu xanh đậm là của South Korea và màu đỏ là Indonesia. Các bạn hãy quan sát các tỷ lệ, thời gian và các đường. Sau đó thì hãy viết một bài mô tả 150 từ. Có thể tham khảo lời giải mẫu của cô như sau. The line graph shows the rate of urbanization in two countries, namely Indonesia and South Korea, from the mid-1960s to 2009. In the mid-1960s, the rate of urbanization in Indonesia was about 17%, followed by a slight increase of 3% in 1969. Then the rate remained stable at around 20% for a 10 years period from 1969 to 1979. In the next 15 years, there was a steady rise in the rate of urbanization in this country. From 1995 to 2009, Indonesia's urbanization rate increased sharply, reaching over 50%. South Korea's urbanization rate was about 30% in 1969, roughly 10% higher than that of Indonesia. The rate went up sharply throughout the next 30-year period to about
82% in 2005 and then leveled off towards 2009. In conclusion, it is clear that while both countries experienced a growth in their urbanization rate, in South Korea, it's almost doubled by the end of the period. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Skills Reading Unit 2, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang Loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các video bài giảng tiếp theo.